Tội ác trong xưởng mắm. Tác giả Vũ Quyên. Giọng kể Huy An. Chào mừng quý khán giả đến với Huy An kể truyện ma trên kênh Truyện Ma Lê Huy An. Và cũng cảm ơn tác giả đã gửi đến chúng ta truyện của ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, nhìn cái giao diện của tôi hôm nay đi, y như mấy ông làm mắm, đúng không? Đừng nói nón này của người Hoa nghe, không có đâu, người Việt mình cũng có xài mà mọi người, không xiết cỏn thần quả đâu. Và câu chuyện ngày hôm nay hy vọng là sẽ đem lại một cái nỗi gì đó nó dây dứt cho những người ăn mắm. Mà mỗi khi mà nghe xong cái chuyện này, cái vài bữa cái ăn mắm, trời đất ơi, không biết có nên ăn không trời, lỡ như nó có cái gì đó thì sao. Wow. Nhưng tôi không sợ mọi người. Tôi không bao giờ tôi sợ có chuyện đó xảy ra với tôi. Đơn giản một điều thôi, tôi không có biết ăn mắm. Cho nên tôi không có sợ. Nhưng cũng phải kể cho mọi người nghe cái tội ác trong hũ mắm đó nó như thế nào. Và bây giờ chúng ta bắt đầu. Truyện ma Lê Huy An. Ở làng Sa Châu, tỉnh Nam Định có rất nhiều xưởng mắm truyền thống. Nhưng xưởng mắm lớn nhất và nổi tiếng hơn cả có lẽ là của gia đình ông Ninh. Trước đó, nghề làm mắm này đã được truyền lại 2 đời, từ ông bà cho đến bố mẹ của ông Ninh. Khi vợ chồng ông được thừa kế thì đã là đời thứ 3 rồi. Một xưởng mắm đã có lịch sử gần cả 100 năm nay. Mỗi năm, người chủ của nó đều cặm cụi nghiên cứu cải thiện chất lượng nước mắm ngày một tốt hơn lúc trước. Chính vì vậy mà có rất nhiều khách hàng từ nơi khác đến đây để đặt mua. Bình thường các công đoạn từ chuẩn bị cho đến khi hoàn thành đều do ông bà Ninh tự tay thực hiện. Chỉ khi nào có quá nhiều đơn đặt hàng thì ông bà mới tìm người đến phụ giúp ít ngày. Để có thể cho ra những mẻ nước mắm truyền thống mang hương vị thơm ngon, đậm đà, người làm mắm phải tuân thủ nhiều công đoạn, cũng đòi hỏi sự kỳ công, tỉ mỉ. Đến cả những nguyên liệu cũng phải được lựa chọn kỹ càng. Mọi quy trình từ lúc ủ cho đến khi lọc mắm phải được theo dõi chặt chẽ. Nguyên liệu sau khi được rửa sạch sẽ, đưa vào bể xi măng ủ cùng với muối trong 12 đến 18 tháng. Khi ủ xong thì chúng được mang ra lọc lấy nước mắm sạch. Sau đó, người chủ sẽ đổ nước mắm đó vào những cái áng phơi nắng trong 3 đến 4 ngày. Kết thúc thời gian phơi nắng thì nước mắm được đổ vào chum để ngoài trời từ 3 tháng trở lên nữa mới hoàn thành một mẻ mắm. Lúc này người làm mắm sẽ lọc lại một lần nữa rồi mới đem nước mắm đó đem bán khắp nơi. Chính nhờ sự tỉ mỉ và cẩn thận trong từng công đoạn đó mà tiếng tăm của xưởng mắm nhà ông bà Ninh ngày càng tăng cao. Lượng đơn đặt hàng cũng vì như vậy mà luôn nhiều hơn các xưởng mắm cùng làng. Có một điều đáng tiếc đó là An, người con trai của ông bà, lại không kế nghiệp gia đình. Vợ chồng An trước đó đều là cán bộ ở trên huyện, lương tháng chỉ 3 cọc 3 đồng. Nếu không nhờ vào xưởng mắm này thì An cũng không có được cuộc sống giàu có như bây giờ. Vợ chồng An có một cô con gái năm nay mới được hơn 3 tuổi. Từ ngày qua vợ của An nghỉ sinh con thì ông bà Ninh chưa cho cô đi làm trở lại. Bà Ninh cho rằng bé Na, cháu nội của bà, còn quá nhỏ. Bà không muốn đứa cháu đến trường sớm như vậy nên muốn qua ở nhà chăm sóc con mình. Cho nên từ ngày đó đến bây giờ chỉ có một mình An đi làm. Bởi vì đường xá xa xôi cho nên An ăn ngủ ở trong phòng trọ ngay sát cơ quan hắn làm. Cứ đến cuối tuần thì hắn mới về nhà với gia đình. Nhiều đồng nghiệp thấy như vậy còn trêu chọc: An cứ như con trai tân á ta, không phải lo cho vợ con ở nhà hả? Dù biết là đồng nghiệp nói móc, nhưng An vẫn cười cười. Cũng may có vợ, hiểu chuyện nên đỡ khổ.
đâu có như ai đó đi chơi một lát đã bị vợ gọi về rồi. Người đồng nghiệp kia nghe thấy vậy thì cũng có chút bực tức. Nhưng biết An là con nhà giàu có, lại có ô vụ bên nhà vợ ở nơi này, nên người kia liền bỏ đi. Sự thật thì cuộc sống của An những ngày qua không khác gì lời đồng nghiệp đã nói cả. Công việc ở cơ quan cũng không quá nặng nhọc. Buổi chiều lại được tan làm khá sớm. Nhiều người siêng năng vẫn tự chạy xe đi về mỗi ngày. Chỉ là do ông bà Ninh vốn lắm của nhiều tiền, lại thương xót con trai, cho nên ông bà mới thuê cho An một căn trọ nhỏ ở gần chỗ làm để hắn đỡ cực nhọc. Lúc trước khi qua còn chưa sinh đẻ thì hai vợ chồng vẫn cùng nhau sinh hoạt ở trong đó. Từ ngày có con bé Na đến bây giờ thì chỉ có một mình An ở lại. Phòng trọ chật hẹp nên bà Ninh không đồng ý cho con dâu đưa cháu nội lên đó. Hoa cũng là một người con gái hiền lành. Bình thường cô không muốn gây hấn cãi nhau với gia đình của chồng, cho nên Hoa chấp nhận nghe theo sự sắp đặt của bà Ninh. Cô ở lại trong nhà, toàn tâm toàn ý chăm sóc cho bé Na, tiện thể cũng lo chuyện cơm nước cho ba mẹ chồng, để ông bà đi làm đỡ phải mệt nhọc nấu nướng. Bà Ninh chỉ có là thích sắp đặt cuộc sống của con cháu theo ý của mình. Ngoài ra thì bà thương Hoa không khác gì con gái của mình cả. Ba mẹ của Hoa cũng là những người có tri thức. Tuy gia cảnh không giàu có như nhà của ông bà Ninh, nhưng cũng được nhiều người trong làng tôn trọng. Cho nên bà rất ưng ý người con dâu và vợ chồng người thông gia này. Dù vậy thì vì ông bà có chút quá mức nuông chiều con trai, nên nhiều khi cũng khiến cho Hoa phải chịu thiệt thòi nhiều. Vợ chồng lấy nhau đã 5 năm, mà có đến 3 năm là sống xa nhau. Cuối tuần An có về nhà thì cũng than phiền mệt mỏi, nên hắn chỉ ăn rồi ngủ. Chuyện vợ con trong nhà ra sao, hắn cũng không hề quan tâm. Gần đây có vài lời đồn đại về chồng đến tai của Hoa. Cô buồn lòng, nhưng cũng không dám quá gay gắt với chồng. Anh liệu coi có thể dọn về nhà ở hay không? Chứ em nghe được mấy chuyện không hay cho lắm đâu á. Anh thì lại sắp được thăng chức nữa, cho nên càng phải cẩn thận hơn. Tưởng đâu anh sẽ an ủi vợ để cho cô yên lòng. Vậy đó mà hắn lại gắt lên. Ở nhà thì biết cái gì mà nói nhiều quá. Đừng có nghe người ta nói linh tinh rồi về trút giận lên chồng. Đi làm đã mệt rồi còn lải nhải hoài. Nghe những lời này của chồng, Hoa có chút ngỡ ngàng. Rõ ràng là vừa rồi cô đã cố gắng dùng giọng nhỏ nhẹ nhất để nói chuyện rồi. Vậy mà chồng của cô vẫn phản ứng thái quá. Từ ngày lấy nhau về đến bây giờ, hai vợ chồng cô rất ít khi cãi nhau. Phần nhiều là do cô nhẫn nhịn mà ra, nhưng An cũng không đến mức cư xử quá đáng. Tuy nhiên dạo gần đây, Hoa để ý chồng mình đã thay đổi đi rất nhiều. Trước đây An không hề chăm chút cho vẻ bề ngoài, thì bây giờ lại hay mua quần áo mới, giày dép mới. Đầu tóc thì cũng chải chuốt, ngắm vuốt hơn trước mỗi lần đi ra khỏi nhà. Hoa lại nghe được vài lời bàn tán của những người hàng xóm nên mới sinh lòng nghi ngờ. Có điều sau đó con bé Na lên cơn sốt cao, khiến Hoa sốt sắng lo lắng cho con, không còn tâm trí đâu mà để ý đến chồng được nữa. Con bé Na đêm hôm nó khó chịu nên thường hay khóc, khiến An không ngủ được. Hắn lấy lý do còn phải đi làm để ở luôn trên huyện suốt mấy tuần liền. Dạo trước trong cơ quan có tiệc liên quan. Sau khi ăn uống no say thì đồng nghiệp của An rủ nhau đi quán hát. Bởi vì nhiều người biết An là kẻ có tiền, chỉ cần nói vài lời mát tai là hắn sẽ chi tiền ra cho mọi người ăn chơi xả láng. An cũng biết điều đó, nhưng vì thích cảm giác được người khác tung hô nên hắn không bận tâm. Thời gian khi mà Hoa còn làm việc chung ở cơ quan, An vẫn luôn thấy mình bị lép vế hơn vợ của mình. Chính vì vậy mà khi nghe mẹ hắn muốn Hoa nghỉ ở nhà chăm con, An đã không ngần ngại đồng ý. Bởi vì có như vậy, hắn mới không bị so sánh với cô nữa. An thích những người con gái tỏ ra yếu đuối trước mình,
để hắn có thể che chở được cho người đó. Sau vài lần đi hát, An đã làm quen với một cô nhân viên tên Mai. Mỗi lần An đến quán đều là cô ngồi rót rượu cho hắn. Lâu dần, hai người cũng nói chuyện với nhau nhiều hơn. Qua lời kể của Mai, An mới biết được hoàn cảnh khó khăn của cô. Mai sinh ra trong một gia đình có người ba nghiện rượu, còn người mẹ thì cam chịu nhẫn nhịn. Cuối cùng không chịu đựng nổi nữa nên mẹ cô đã bỏ làng rời đi. Ba của cô sau đó vì uống rượu say đã ngã xuống sông mà chết đi. Mai sống với ông bà nội từ khi cô 5 tuổi đến giờ. Nhưng vì ông bà cũng đã già nên thường hay đau yếu. Nhà cô lại nghèo nên Mai mới đi làm nhân viên ở quán hát như thế này. Nghe nói làm ở đây thì có nhiều tiền để lo cho ông bà. An nghe Mai nói như vậy thì tỏ ra xót thương cho số phận hẩm hiu của cô. Hắn thường xuyên tiếp thêm tiền cho Mai để cô đem về lo cho ông bà. Dần dần hai người không chỉ gặp nhau ở quán hát. Thỉnh thoảng Mai còn đến phòng trọ của An để nấu cơm cho hắn. Cô nói rằng sợ An ăn bên ngoài nhiều không tốt cho sức khỏe. Sự khéo léo và dịu dàng của một cô gái trẻ đã khiến cho An chìm trong mật ngọt. Người ta nói lửa gần rơm lâu ngày cũng cháy. Vốn trước đó An chỉ đơn giản là thương xót cho hoàn cảnh của Mai mà thôi. Nhưng vì đang ở xa vợ, lại có một người con gái ở bên cạnh quan tâm chăm sóc. Rất nhanh, hai người đã quấn quýt lấy nhau không rời. Cứ hết giờ làm ở quán hát là Mai lại sang phòng trọ của An, nào là giặt giũ, dọn dẹp. Ai không biết thì còn tưởng lầm Mai mới là vợ của An. Vài người hàng xóm ở gần bên cũng nhìn ra mối quan hệ bất thường này. Tuy nhiên, vì là chuyện vợ chồng của người khác nên họ cũng không tiện xen vào. Thời gian thấm thoát trôi qua, cũng đã gần hơn 1 năm rồi. Cũng không rõ qua có biết được chuyện chồng mình ở bên ngoài có người khác hay là không. Nhưng gần đây thấy chồng ít về nhà vào cuối tuần, cho nên qua xin phép ba mẹ chồng đưa bé Na về chơi với ông bà ngoại ít ngày. Và trong những ngày cô đi vắng, nhà ông bà Ninh đã xảy ra một chuyện lớn mà phải đến mãi tận sau này qua mới biết được sự thật là như thế nào. Ông bà Ninh dạo này thấy con trai ít về nhà, không biết có phải là do hai vợ chồng giận dỗi nhau gì hay là không. Bà Ninh thấy con dâu đã sang nhà ngoại, bèn gọi con trai về hỏi thăm xem sự tình như thế nào. An về đến nhà còn chưa kịp chào hỏi cha mẹ, hắn đã vào phòng đóng cửa lên giường ngủ, mặc cho bà Ninh ở bên ngoài liên tục gọi cửa. Thời gian này An cảm thấy mệt mỏi vô cùng, bởi vì người tình của hắn đã mang thai được 3 tháng rồi. Trước đó An đã từng hứa với Mai rất nhiều, cho nên giờ đây cô cứ vịn vào những lời hứa đó để ép An phải bỏ vợ cưới mình. Cô là nhân viên ở quán hát mà giờ đây mang thai thì làm sao có thể tiếp tục làm việc được nữa chứ. Càng bị Mai gây áp lực thì An càng cảm thấy phiền chán. Lúc trước hắn thích cô là vì cô biết nghe lời, lại trông yếu đuối mỏng manh. Còn giờ đây, khi trông thấy cái bụng đã bắt đầu lùm lùm lên của Mai, lại thêm áp lực từ cô, khiến An không còn cảm giác muốn che chở cho cô nữa. An giờ đây muốn phủi bỏ trách nhiệm nên thường xuyên né tránh Mai. Ngay cả ổ khóa ở căn phòng trọ, hắn cũng đã đổi cái khác để Mai không thể tự ý đến đó được nữa. Cô tìm đến cơ quan thì đồng nghiệp của An đều ngăn cản không cho cô gặp hắn. Quay trở lại nhà ông bà Ninh lúc này, An vào phòng nằm ngủ một giấc cho đến khi trời tối hẳn mới thức dậy. Mở cửa ra ngoài không thấy Qua và bé Na đâu, hắn mới cất tiếng hỏi: "Vợ con đâu rồi?" Bà Ninh lúc này vừa dọn mâm cơm lên bàn, nghe tiếng con trai thì ngẩng đầu lên. "Mẹ con nói về ngoại chơi rồi. Mày qua xưởng gọi ba mày về ăn cơm đi." Ông Ninh thì đang ở bên sân xưởng kiểm tra mấy cái áng mắm. Xưởng mắm được xây liền ở ngay cạnh ngôi nhà của ông bà để cho tiện đi lại.
An chỉ cần bước ra cửa nhà là trông thấy bóng dáng của ba mình đang lúi húi làm việc. Hắn cất tiếng gọi lớn: "Ba ơi, nghỉ tay ăn cơm nè!" Còn hai cái án cuối cùng, ông Ninh kiểm tra cho xong rồi mới về nhà. Bữa cơm tối hôm đó, chỉ có ba người nhà An ngồi ăn cùng với nhau. Trong bữa cơm, ông Ninh cũng nhắc nhở con trai phải quan tâm đến vợ con của mình nhiều hơn. Dù dì qua cũng đã hy sinh nghỉ việc ở nhà để chăm sóc cho bé Na suốt mấy năm rồi. Vợ chồng có khúc mắc gì thì cũng phải chia sẻ, tâm sự với nhau để giải quyết chứ. Ông Ninh không muốn con trai cứ vì công việc mà đi biệt biệt. Cần thiết thì An nghỉ việc ở cơ quan, về nhà kế nghiệp gia đình cũng không sao cả. An giờ đây cũng muốn quay lại những ngày tháng sống bên vợ con của mình như lúc trước, vì hắn đã chán ngán cái cảnh gặp Mai mỗi ngày nghe cô lải nhải rồi. Nhưng để mọi thứ có thể quay lại như ban đầu thì hắn phải giải quyết mối quan hệ của mình với Mai trước đã. Buổi tối hôm đó ăn cơm xong, An cũng không qua nhà ba mẹ vợ. Sáng hôm sau thì An quay trở lại nhà trọ để tìm Mai nói chuyện. Lần gặp nhau này, An dự định sẽ cho Mai một khoản tiền lớn để cô phá cái thai trong bụng. Phần còn lại sẽ giúp cô làm lại cuộc đời, tìm một công việc đàng hoàng để kiếm sống. Không ngờ, Mai bù lu bù loa lên hù nếu An không chịu cưới cô thì cô sẽ cho mọi người biết chuyện giữa bọn họ. Trong lúc xảy ra xô xát cãi cọ, An đã vô tình đẩy Mai ngã đập đầu vào tường. Máu từ đầu của cô bắt đầu chảy ra một bầu đỏ tươi đến nhức mắt. Lúc bấy giờ An mới hốt hoảng, chân tay run rẩy. Mai bị choáng váng cả người. Cô đưa tay ra muốn bám vào người của An để đứng vững, miệng thều thào: Cứu em với, con chút. Người của Mai khẽ rung lên vì cảm nhận được máu đang chảy xuống gáy. Cơ thể của cô dần dần gục xuống chân tường. Rất nhanh, Mai đã ngất lịm đi. Nhưng thay vì gọi người đến cứu mẹ con của Mai thì trong đầu của An lại dấy lên một ý nghĩ độc ác. An giơ chân đạp liên tục vào bụng của Mai cho đến khi từ phía dưới đũng quần chảy ra một thứ nước màu đỏ thẫm, hắn mới dừng lại. Sức của một cô gái trẻ yếu đuối lại vừa bị thương ở đầu. Sau khi bị An đập mấy phát vào bụng thì Mai vì đau mà dần hồi tỉnh lại. Cô trợn tròn mắt lên khi trông thấy hành động tàn nhẫn của An. Mai muốn hô lên để kêu cứu, nhưng lại nhận ra hai tay của mình đã bị hắn trói ra phía sau. Miệng của cô đã bị hắn lấy cái áo nhét chặt vào, khiến Mai chỉ có thể ú ớ không thành tiếng. Ánh mắt của Mai nhìn An đầy căm phẫn. Cô không thể nào ngờ được có một ngày lại bị An đối xử tệ như vậy. Những giọt nước mắt hối hận lăn dài trên má. Tuy nhiên thì tất cả đều đã quá muộn màng. An đã ra tay tàn ác với Mai và cái thai trong bụng không chút thương tiếc. Khi nhận ra Mai không còn thở nữa, An bình tĩnh thay một bộ quần áo sạch, sau đó khóa cửa nhà trọ lại rồi chạy xe về nhà như chưa từng có chuyện gì xảy ra. An thú nhận tất cả tội lỗi của mình với ba mẹ. Hắn muốn hai người giúp hắn phi tang cái xác. Ông bà Ninh nghe xong thì chết lặng. Bà Ninh vừa khóc vừa nói: Con ơi là con, trời ơi, sao mà tôi khổ vậy nè. Ông Ninh thấy vợ khóc lóc thì liền đàn: Bà làm ơn bà im giùm cái đi. Muốn hàng xóm người ta biết hay cái gì vậy? Không biết ba người nhà An đã bàn bạc cái gì với nhau. Nhưng sau hôm đó, An trả phòng trọ và trở về nhà sống với vợ con của mình. Hắn cũng đã được cấp trên đề bạt thăng chức. Công việc có cấp dưới làm nên hắn có nhiều thời gian rảnh. Ông bà Ninh thấy người một nhà có thể quây quần ăn cơm bên nhau thì vui mừng ra mặt. Người dân trong làng Sa Châu ai nấy đều khen An biết thương vợ thương con. Hòa thấy An đi đi về về mỗi ngày thì cũng bất giận hắn. Mình đi vậy rồi có thấy mệt lắm không mình? An nhìn thấy bé Na đang ngồi chơi ở bên cạnh liền cười và nói: Được về với vợ con thì anh đâu thấy mệt gì nữa đâu. Những ngày tháng sau đó,
người ta đều cảm thấy ngưỡng mộ gia đình của ông bà Ninh. Con trai thì giỏi giang, con dâu thì hiền thảo, công việc ở xưởng mắm thì thuận lợi, mang về biết bao nhiêu tiền của ở trong nhà. Ông Ninh còn dự định mua luôn miếng đất của bà hai bên cạnh để xây nhà riêng cho hai vợ chồng An. Cuộc sống gia đình hạnh phúc, yên ấm đã khiến An gần như quên đi người con gái tên Mai ngày trước. Cho đến khi trong xưởng mắm cần người phụ việc. Dạo gần đây, cái lưng của bà Ninh tự nhiên dở chứng. Nó thường hay đau nhức, khiến cho bà đứng lên ngồi xuống có phần khó khăn. Ông Ninh thấy vậy liền đưa ra đề nghị: hay mình tìm người đến làm đỡ qua thời gian này đi bà. Bà Ninh đang nằm thẳng lưng ở trên giường để cho đỡ đau. Nghe chồng nói cũng có phần hợp lý. Nếu bà cứ cố gắng gượng thì e rằng cái lưng này sẽ hư mất. Hoa biết ba mẹ có ý định tìm người phụ việc cho xưởng mắm, cho nên cô liền ngỏ ý xin cho đứa em họ của mình đến làm. Bé Thảo năm nay vừa mới 16 tuổi. Gần đây nó đã quyết định nghỉ học ở nhà. Nó là con của người cậu bên ngoại nhà qua. Gia cảnh nhà con bé có chút khó khăn, cho nên Thảo muốn tìm việc làm đặng có tiền còn phụ giúp gia đình của mình. Ông bà Ninh vốn cũng không muốn thuê mướn người ngoài, vì e sợ họ sẽ học lỏm nghề làm mắm của gia đình bà. Nếu là người thân quen của con dâu thì ông bà yên tâm quá rồi. Bà Ninh liền gật đầu đồng ý để cho Thảo đến làm vào đầu tuần sau. Gần đây thì con bé Na đã được đi gửi trẻ và Hoa cũng đã đến cơ quan làm việc trở lại, cho nên cô không có ở nhà để dõi theo bé Thảo được. Hoa khéo léo nhờ vả mẹ chồng, có gì thì chỉ bảo cho con bé Thảo làm việc. Bà Ninh cũng vui vẻ nhận lời. Ngoài việc ở xưởng thì Thảo cũng sẽ là người nấu cơm cho gia đình bà Ninh. Con bé còn ít tuổi nhưng lại rất tháo vát và đảm đang. Ngày đầu tiên Thảo đến làm việc, bà Ninh trông thấy nó suýt chút nữa là lăn ra đất ngất xỉu, vì khuôn mặt của Thảo giống hệt với một người mà bà đã từng gặp qua. Tuy nhiên thì bà biết rõ người đó không thể nào còn đứng ở đây được nữa. Có chăng thì là do người giống người mà thôi. Bà Ninh tự đưa tay lên vỗ vỗ ngực trấn an mình, sau đó nhẹ giọng nói: Cháu mới tới, chưa quen việc thì tạm thời ở nhà cơm nước trước đi. Rồi ngày mai chồng bác sẽ chỉ cho cháu việc ở bên xưởng ha. Thảo nghe bà Ninh nói như vậy thì vâng dạ gật đầu. Dù bà Ninh chưa giao việc gì, nhưng nó cũng nhanh tay nhanh chân cầm chổi quét nhà, lau chùi bàn ghế. Trong lúc nó bận rộn dọn dẹp, có mấy lần bà Linh đều len lén nhìn Thảo. Thấy không có gì khác lạ, bà mới yên tâm vào phòng mà nghỉ. Tối ngày hôm đó, khi vợ chồng An tan làm thì đi đón bé Na ở trường. Ông Ninh cũng từ xưởng mắm kế bên mà đi về nhà. Khi cả 4 người bước vào bên trong, trông thấy Thảo thì có 2 người vui mừng, lại có 2 người hoảng hốt trong lòng. Hoa và bé Na thì đã quá quen thuộc với Thảo rồi. Nhìn thấy nó, bé Na liền chạy đến xà vào lòng của Thảo, nũng nịu đòi ẵm. Hoa sợ làm phật ý mẹ chồng nên phải nhắc nhở con gái. Ngoan nha con, để cho dì Thảo làm việc nha. Hoa cho con gái đi tắm rửa, sau đó mới ngồi vào bàn ăn. Cùng lúc đó thì An và ông Ninh đưa mắt nhìn vợ, tỏ ý chuyện này là thế nào. Bà Ninh khẽ lắc đầu nhẹ một cái, khiến cho 2 người kia càng thêm bất an hơn. Tuy nhiên thì vì mẹ con Hoa đã quay trở lại, cho nên 2 người cố gắng lấy lại dáng vẻ bình tĩnh thường ngày. Cả nhà cùng ngồi ăn cơm với nhau, nhưng mỗi người lại có một nỗi niềm riêng. An già miếng cơm vào bụng mà nghẹn lại ở cổ họng. Cố múc chén canh nuốt cho trôi thì lại ho lên sặc sụa. Cuối cùng cũng đành bỏ dở chén cơm rồi đứng lên đi vào trong phòng nằm. Càng nghĩ hắn càng cảm thấy kỳ lạ. Sao trên đời này lại có đến 2 người giống nhau y như đúc vậy? Trước đó Hoa có nói với hắn, nhà Thảo chỉ có 2 chị em. Nó là chị cả, bên dưới nó còn có một người em trai năm nay mới 13 tuổi. Hơn nữa, tuổi tác của Thảo cũng cách biệt
so với người con gái kia. Nếu không vì những điều này, An thực sự đã nghĩ Thảo chính là chị em sinh đôi với người kia. Vài ngày sau, mỗi khi đi làm về, An đều để ý đến từng cử chỉ và hành động của Thảo. Hắn nhận ra nó có rất nhiều điểm giống với người kia. Buổi tối ngày hôm nay, Thảo có nấu món ốc chuối đậu. Đây chính là món mà An rất thích ăn, và người kia cũng từng nấu rất nhiều lần cho hắn. Khi gấp một miếng chuối đưa vào trong miệng, vị của món ăn khiến cho An suýt chút nữa thì hất tung cái chén ở trong tay. Thảo thấy vậy thì có phần hốt hoảng hỏi: Dạ, bộ canh em nấu không ngon hay sao vậy anh? Bà Ninh nhìn thấy con trai phản ứng mạnh như vậy thì cũng nếm thử. Nhưng khi nước canh vào miệng, bà cảm nhận được vị của canh chuối rất vừa miệng. Nước canh có phần đậm đà, đúng ý của bà. Nhưng không hiểu sao, An lại tỏ thái độ như ăn phải một thứ gì đó kinh dị lắm vậy. Bà Ninh chép miệng nói: Cái thằng này làm giật mình hả? Mau ngồi xuống ăn đi. An cũng biết vừa rồi mình có hơi thái quá. Hắn ngượng ngùng ngồi xuống bàn tiếp tục cắm đầu ăn cơm. Chút chút, hắn lại ngẩng lên khẽ lén nhìn gương mặt của Thảo. Thấy cô cặm cụi lau dọn trong bếp, dáng vẻ nhanh nhẹn hệt như người kia, thì trong lòng An càng dấy lên sự bất an vô cùng. Bên ngoài giống thì cũng thôi đi, đây còn là cách nói năng đi đứng nữa kìa. An đều cảm thấy hai người như một. Đêm hôm đó, An nằm trên giường trằn trọc hoài, không tài nào ngủ được. Cứ một lát hắn lại trở mình, khiến cho cái giường kêu cọt kẹt. Ngày hôm nay ở cơ quan Hoa đã mệt mỏi lắm rồi. An cứ xoay người khiến cho cô không tài nào ngủ được. Hoa nói bằng giọng ngái ngủ: Khuya rồi sao anh không ngủ đi? Làm gì mà cứ thở dài hoài vậy? Bộ có chuyện gì hả? An nghe thấy tiếng của vợ thì gượng cười nói: Hai vợ chồng làm cùng cơ quan, có gì thì em phải biết chứ. Thôi, ngủ đi. Sợ mình làm vợ tỉnh giấc lần nữa, nên dù mỏi, An cũng không dám trở mình. Chắc trời phải gần sáng thì An mới ngủ thiếp đi được. Trong giấc ngủ mơ màng, An thấy mình đang đứng ở trong căn phòng trọ gần cơ quan. Dưới chân hắn toàn máu là máu. Nó nhớp nháp dính cả vào đôi giày da bóng lộn của hắn. An chợt hốt hoảng muốn thoát ra khỏi nơi này, nhưng lại nhận ra giày của hắn đang dính chặt xuống nền nhà. Hắn càng cố gắng nhấc lên thì dường như giày càng bị hút chặt lại. Bất thình lình, có một cánh tay dính đầy máu đỏ từ đằng sau trườn lên, nắm chặt lấy cổ chân của anh. Hắn quay lại phía sau, nhưng lúc này khung cảnh trở nên tối đen như mực. Anh không biết được cái bàn tay kia là của người nào. Hắn thốt lên trong sợ hãi: Ai vậy? Không có tiếng người nào đáp lại. An cảm nhận được bàn tay ở bên dưới vừa giật mạnh chân của hắn một cái. An ngã sấp mặt xuống nền nhà, không tự chủ được hét lên một tiếng: Lớp máu dưới nền nhà dính chặt cả lên mặt của hắn. An đưa tay lên lau thì máu loang ra cả hai bàn tay, trông gớm ghiếc vô cùng. Hắn thì thầm: Cái gì vậy nè? An càng dùng dãy thì cơ thể của hắn càng nhuốm một màu đỏ tươi của máu. Lúc này ở phía sau lưng của hắn, nó vang lên một giọng nói thều thào: Cứu em với, anh An ơi. Nghe thấy giọng nói có phần quen thuộc này, An quay phát lại lớn tiếng: Ai? Mau ra đây! Đừng cứ bày trò ma quỷ hù người nha! An đưa mắt đảo xung quanh một vòng. Ở góc căn phòng có một bóng đèn ngủ mờ ảo. Ánh sáng chỉ đủ để cho An nhìn rõ cảnh vật của nơi này. Vẫn chiếc giường mà lúc trước hắn từng lăn lộn với người con gái khác ở trên đó. Bên cạnh còn có một cái tủ bằng gỗ để cất quần áo và vật dụng linh tinh. Góc bên trong thì là gian bếp nhỏ. Nơi này người con gái kia từng nấu ăn cho An rất nhiều món ăn ngon. Cảnh vật này như tái hiện lại cuộc sống trước đây của An vậy. Khuôn mặt hắn trở nên nhợt nhạt, không còn sắc khí. Cả người của An đổ đầy mồ hôi lạnh.
đến cùng đi. Đây là chuyện gì vậy? Khi hắn còn đang mơ hồ không hiểu chuyện gì đang diễn ra ở nơi này, thì một giọng cười man rợ vang lên, mang theo mùi máu tanh nồng lẫn cả trong không khí. Nhìn cái dáng vẻ hiền mọn của mày kìa. Giọng nói quen thuộc đó lại một lần nữa vang lên. Người này nhắc cho An nhớ về những ngày tháng họ từng được hạnh phúc bên nhau. Âm thanh đó cứ vang vọng ở trong đầu của An. Điều này khiến cho hắn gần như phát điên. An không thể chịu đựng được nữa, bèn đưa hai tay lên bịt chặt tay lại và hét lớn: Biến đi! Mau biến đi! Đồ đàn bà thối tha! Tiếng hét của An đã khiến cho Khoa giật mình tỉnh giấc. Thấy chồng vẫn đang nhắm mắt ngủ mà miệng thì cứ ú ớ nói điều gì đó. Khoa đập nhẹ vào cánh tay của chồng để gọi hắn tỉnh dậy. Trong cơn hoảng loạn, An mở choạc mắt ra. Dưới ánh đèn ngủ, hắn nhận ra đó là vợ của mình thì liền ôm chầm lấy cô. Đoán là vừa rồi An đã gặp phải một cơn ác mộng, nên Khoa cũng không trách giận gì. Trời vẫn còn chưa sáng hẳn. Khoa nằm xuống bên cạnh chồng rồi dỗ dành hắn chìm vào giấc ngủ một lần nữa. Đến khi cả hai tỉnh lại thì cũng đã sắp đến thời gian đi làm. Khoa lật đật dậy cho bé Na ăn uống, rồi hai vợ chồng đưa con đến trường, sau đó mới chạy xe lên cơ quan làm việc. Vài ngày sau đó, trong nhà ông bà Ninh không xảy ra chuyện gì kỳ lạ nữa, cho đến khi Khoa được cơ quan cử đi công tác ở trên Hà Nội khoảng một tuần. Đêm đầu tiên khi phải xa mẹ, dù có ngủ cùng với ba, nhưng bé Na cứ liên tục khóc quấy. Con bé còn nói sau lưng của ba có một cô nào cứ đưa cái mặt đầy máu ra hù dọa nó. Bé Na nước mắt ngắn dài nghẹn ngào nói: Ba ơi, con sợ lắm. Ba mau đuổi con ấy đi đây. An cho rằng là con gái vì phải xa mẹ nên mới nhõng nhẽo như vậy thôi. Hắn nhẹ giọng dỗ dành: Thôi, con nhắm mắt lại ngủ đi, sẽ không thấy cô ấy nữa đâu, nghe con. Bé Na là một đứa bé ngoan ngoãn, rất nghe lời ba mẹ. Dù trong lòng cô bé đang rất hoảng loạn vì cô gái kia liên tục chìa cái bàn tay đầy máu về phía nó. Bé Na cố gắng nhắm chặt hai mắt lại và chui vào lòng của ba mình. Cũng may trẻ con ban ngày chơi mệt rồi. An chỉ ôm con bé một lát thì nó đã chìm vào giấc ngủ. Hắn thở phào một hơi đầy nhẹ nhõm. Lúc này An mới đặt bé Na lên cái gối ở bên cạnh. Sau đó hắn nằm xuống giường trầm tư suy nghĩ. Mọi việc cho đến giờ vẫn chưa có ai hay biết gì. Thời gian sau khi Mai biến mất ở quán hát, An có đến đó cùng đồng nghiệp hỏi bà chủ quán thử coi tình hình như thế nào. Thì bà nói rằng Mai đã gặp được một người đàn ông giàu có yêu thương mình, cho nên cô đã theo người đó rời đi rồi. Bà chủ quán hát còn hầm hực hoài vì mất đi một cô đào kiếm ra bộn tiền cho bà. Ngày đầu Mai vẫn thường xuyên gửi tiền và thư về cho ông bà nội của mình. Trong thư Mai nói cuộc sống của cô bây giờ rất là tốt. Có điều người thân bên chồng không muốn cho Mai quay về căn nhà cũ nát của mình. Ông bà nội của Mai thương cháu nên cũng không đi tìm, sợ ảnh hưởng đến cuộc sống giàu có của cô bây giờ. Qua số tiền hàng tháng và những bức thư Mai gửi về, biết được cô vẫn bình an thì ông bà của Mai cũng yên tâm rồi. Tính đến này cũng đã được một năm trôi qua. Họ không hay biết rằng Mai thực sự không còn sống để mà trở về được nữa. Mấy ngày gần đây, Thảo đã qua xưởng mắm để phụ giúp ông bà Ninh. Có điều mùi thối từ các bể mắm bốc ra giữa cái tiết trời oi ả của mùa hè này quả thực không dễ chịu chút nào. Thảo cảm tưởng như đây là cái mùi của xác chết lâu ngày đang phân quỷ vậy. Bởi vì trước đó, ở trong làng có người chết đuối ở trên sông. Phải mất nhiều ngày sau mới vớt được cái xác của người đó lên. Cái mùi mà Thảo ngửi được khi đó cũng hệt như mùi trong những bể mắm này vậy. Thảo liên tục cảm thấy bụng của mình cuộn trào mỗi khi cái mùi mắm xộc vào mũi của cô. Bà Ninh đau lưng nên ra xưởng để chỉ bảo cho Thảo làm việc. Trông thấy con bé cứ ôm bụng nôn thốc nôn tháo ở ngoài giường, bà nhăn mặt rồi nhìn chồng nói: Liệu nó có làm được không á?
Ông Ninh quay lại nhìn Thảo rồi chậm rãi nói: Vài ngày là quen thôi mà. Quả thực là không lâu sau thì Thảo đã có thể làm quen được với mùi mắm ủ trong bể xi măng. Các khâu chắc lọc nước mắm ra và những cách thức làm việc Thảo vô cùng thành thạo. Bà Ninh thấy như vậy thì hài lòng lắm. Mất một chút tiền mà trong nhà vừa có người nấu ăn ngon lại tháo vát như vậy thì cũng đáng. Sau khi lọc xong một bể mắm, Thảo nhanh tay định chuyển sang bể khác. Chợt bà Ninh hốt hoảng lên tiếng: Ý trời, cái bể đó cứ để cho bác trai mày lọc đi. Mày qua làm cái bể bên kia cho bác trước đã. Rồi bà Ninh dẫn Thảo đến một cái bể khác. Nó cũng không hề nghi ngờ gì về thái độ bất thường vừa rồi của bà Ninh cả. Thảo cặm cụi làm cho đến khi mặt trời dần khuất sau những mái nhà. Nó ngẩng đầu lên, lau đi những giọt mồ hôi đổ đầy trên trán. Bà Ninh nhìn những ang mắm đầy ắp trên sân, gật gù nói: Thôi, bữa nay tạm vậy đã ha. Bây giờ mày về nấu cơm đi. Có thằng An nó sắp tan làm rồi á. Thảo vâng dạ, rồi quay trở về bên nhà bà Ninh để chuẩn bị bữa tối. Hai vợ chồng ông Ninh vẫn tiếp tục ở lại xưởng mắm. Ông Ninh lúc này đang lúi húi lấy mắm từ trong cái bể mà ban chiều vợ mình không cho Thảo đọc đến. Cả hai đưa mắt nhìn nhau, ngó trước ngó sau, ánh mắt đảo liên hồi. Thấy không có ai để ý đến ông bà, lúc bấy giờ ông Ninh mới cẩn thận múc từng chút một, đưa ra ngoài để lọc lấy nước cốt cho vào ăn sạch. Một mình ông làm đến tận tối đêm, múc hết xô này đến xô khác. Khi An chạy sang gọi ba mẹ về ăn cơm, bể mắm của ông Ninh cũng bắt đầu cạn. Ngoài bà Ninh ra, không ai biết rằng ông đã lén bỏ một phần bã mắm vào lại trong bể đậy kín lại. Bữa cơm ngày hôm đó, Thảo lại nấu món ốc chuối đậu như lần trước. Có lẽ bà Ninh biết con trai thích ăn cho nên dặn nó làm. Bé Na hôm nay đi học về thì liền vào phòng lên giường đi ngủ. Đoán chừng là con bé ở trường chơi mệt nên mới như vậy mà thôi. Trên bàn cơm chỉ có vợ chồng ông Ninh và An. Bà Ninh thấy vậy thì lên tiếng: Thảo ngồi xuống ăn luôn đi con. Từ hôm đến đây tới bây giờ, Thảo cứ đợi cho gia đình ông bà Ninh ăn xong nó mới dám ăn. Cho nên giờ đây khi bà Ninh nói như vậy, Thảo có chút bối rối. An bèn mỉm cười rồi nói: Không sao đâu, em cứ tự nhiên đi. Thảo đơm cơm ra cho ba người nhà An, sau đó múc chuối ra tô. Có lẽ nồi canh còn nóng nên nó xích xoa. An thấy vậy thì định đưa tay ra đỡ lấy. Ai ngờ Thảo vừa buông tay thì tô canh rơi xuống đất bể tan tành. Nào chuối, nào đậu, nào thịt văng đầy lên cả chân của hai người. Thảo nhanh tay cúi xuống gạt chúng ra khỏi chân của An vì sợ hắn bị phỏng. Nó áy náy nên vội vàng nói: Ôi, em xin lỗi, tại em cầm không chắc tay. Thực ra đối với An thì cái tô canh không quá nóng đâu. Có thể là do da tay của hắn vậy nên cảm thấy bình thường. Cũng không phải do Thảo buông tay vội quá, mà là An đã trông thấy một cảnh tượng kinh hoàng. Nước trong tô canh vốn phải có màu vàng của nghệ, thì vừa rồi An lại thấy nó đỏ như màu của máu. Miếng thịt ba chỉ được Thảo cắt nhỏ, vừa ăn An lại nhìn ra đống thịt bầy nhầy của cái xác chết ngày đó. Trong thoáng chốc không giữ được bình tĩnh, An cả người đổ đầy mồ hôi lạnh, chân tay run rẩy bẩy. Ông Ninh vội đi đến nắm lấy cánh tay của con trai rồi hỏi: Nè, con sao vậy? Lúc này An mới quay qua nhìn ba của mình, khuôn mặt như mếu. Ông Ninh cảm thấy có chuyện không ổn, bèn kéo An đi lên tầng trên. Bà Ninh cũng vội vã đứng lên đi theo sau hai cha con của An. Chỉ còn là một mình Thảo đứng ở trước bàn ăn, ngơ ngác không hiểu chuyện gì. Nó dọn dẹp sạch mớ hỗn độn dưới nền nhà, rồi lấy lồng bàn đầy thức ăn lại. Vì người nhà ông Ninh đều đã rời khỏi bàn ăn, nên Thảo cũng không dám một mình ngồi ăn cơm. Nó bèn ra sau hiên nhà ngồi hóng gió. Trời lúc này cũng đã tối muộn, màn đêm buông xuống bao trùm lên cả ngôi làng. Thảo ngồi thở dài một hơi, nhìn qua bên sân xưởng mắm ở ngay bên cạnh. Chợt nó thấy có một bóng đen đi đi lại trong sân. Dáng người có lẽ là một cô gái trẻ với mái tóc đen dài. Do vẫn chưa đến ngày rằm, thành ra ánh trăng không được sáng rõ cho lắm.
Thảo dù cố gắng đứng nhổm dậy nhưng vẫn không nhìn được khuôn mặt của người đó. Nó có thể chắc chắn đó không phải là người nhà của ông Ninh. Nhưng ai lại đi vào sân xưởng giờ này kia chứ? Thảo sợ có ai đó lẻn vào làm hư hết mấy ăn mắm. Nó đang định đứng lên để qua đó xem người kia là ai. Bỗng nhiên tiếng khóc của bé Na vang lên ở trong nhà, khiến cho Thảo dừng bước chân lại. Nó nhanh chóng chạy vào ẵm bé Na lên để dỗ dành. Không biết vừa rồi con bé nằm mơ thấy cái gì, mà khi Thảo chạy vào, bé Na liền ôm chặt lấy nó mếu máo. Dì ơi, con sợ lắm. Thảo vừa vỗ vào lưng con bé, vừa nhẹ giọng nói: Ngoan ngoan, đừng sợ, có gì ở đây rồi. Hả? Không sao. Nhưng có vẻ bé Na vẫn còn đang trong cơn hoảng hốt. Nó đưa đôi mắt ngấn lệ nhìn Thảo. Dì đừng có bỏ con lại một mình nha. Cô đó cứ đòi tới đưa con đi chơi, nhưng mà con không có muốn. Thảo không biết con bé Na đang nhắc đến ai. Chắc hẳn đó là người ở trong cơn ác mộng của con bé. Nó đành đặt con bé Na lên giường, rồi cũng nằm xuống ngay bên cạnh. Có lẽ vì dỗ bé Na ngủ lâu quá nên Thảo cũng ngủ thiếp đi lúc nào không biết. Đến khi nó tỉnh lại thì đã quá nửa đêm rồi. Thảo khẽ khàng ngồi dậy rồi mở cửa đi xuống nhà. Ngang qua cái bàn ăn ở tầng 1, nó vẫn thấy mọi thứ vẫn còn y nguyên trên đó. Điện đóm trong nhà đều đã được tắt cả rồi. Chỉ còn một chút ánh sáng mờ nhạt phát ra từ chiếc đèn ngủ cuối hành lang. Hồi nãy ở tầng trên, trước khi bước xuống cầu thang, Thảo thấy phòng của An và cả ông bà Ninh đã chốt cửa bên trong. Đoán chừng là trong lúc nó ru bé Na ngủ thì người nhà của ông Ninh cũng đã về phòng của mình cả rồi. Thảo bèn nhẹ chân bước từng bước về căn phòng của mình. Vốn trước đó là một cái kho chứa đồ cũ không dùng đến nữa. Từ ngày Thảo đến đây làm việc, bà Ninh đã kêu cô dọn dẹp qua loa để có chỗ ngủ lại cho tiện. Căn phòng này có một cái cửa sổ nhìn qua được xưởng mắm bên kia. Ban ngày Thảo có mở ra cho thoáng, giờ này bị gió thổi đập mạnh vào tường. Sợ tiếng ồn đánh thức người nhà của An, cho nên Thảo định đưa tay ra kéo cánh cửa đóng lại. Bất chợt ánh mắt của nó va phải một cái bóng trắng phấp phới ở trong sân xưởng mắm. Điều này khiến cho Thảo bị giật mình, khẽ rút tay lại. Nhưng đến khi nó lấy hết can đảm để nhìn lại một lần nữa, Thảo phát hiện ra đó là bù nhìn mà ông Ninh đã làm để đuổi đám chim hay đến đậu trên những ăn mắm. Mà bởi vì bình thường nó không để ý, cho nên mới bị hù dọa cho tới sợ hãi một phen. Thảo thở phào nhẹ nhõm, đưa tay ra đóng chặt cánh cửa sổ lại. Sau đó nó leo lên giường ngủ một mạch cho đến khi trời sáng. Quay trở lại cái thời điểm mà An cùng ba mẹ của mình vào phòng. Sau khi được ông bà Ninh hỏi han, An mới chậm rãi thốt ra: Con thấy cái khúc thịt đó nó... Vợ chồng ông bà Ninh đều hiểu khúc thịt trong lời con trai của mình nói là cái gì. Nhưng vừa rồi cả hai người không có mặt ở đó, nào có thấy điều gì đó bất thường đâu. Có lẽ là do An gần đây làm việc mệt mỏi nên sinh ra ảo giác mà thôi. An lắc đầu: Không phải đâu, là cô ấy quay về báo thù đó. Con sợ lắm. Ông Ninh phải đưa tay lên bịt miệng của An lại, ngăn không cho hắn tiếp tục nói ra. Con im đi. Thời buổi nào rồi mà còn mê tín nữa. Mệt quá thì xin phép nghỉ ở nhà ít ngày cho khỏe lại, rồi mới đi làm tiếp. Bà Ninh nghe thấy An nói như vậy thì cũng có phần hoang mang, bởi vì gần đây bà cũng nằm mơ thấy ác mộng. Trong mơ, bà trông thấy Mai hiện về, cả người của cô dính đầy máu. Hai bàn tay nhớp nháp của cô bám lấy gấu quần của bà, cầu xin bà cứu lấy đứa con trong bụng của mình. Sau khi sự việc kia xảy ra, bà Ninh mới biết mình còn có một đứa cháu nội khác nữa. Đáng tiếc phần của nó mỏng nên đã không còn trên cõi đời này. Còn bản thân của bà, vì để cứu lấy đứa con ngỗ nghịch của mình mà ra tay tàn độc với cô cái trẻ xấu số kia. Thật ra lúc mà An rời khỏi căn phòng trọ để về nhà, An chỉ mới ngất xỉu mà thôi. Hơi thở của cô yếu ớt cho nên khiến An lầm tưởng là cô đã chết rồi. Khi ông bà Ninh đến nơi,
cả ba còn đang bàn tính cách để đưa cái xác đi mà không cho ai hay biết. Đột nhiên, một bàn tay dính đầy máu ôm lấy chân của bà Ninh. Lúc bấy giờ, ông bà Ninh và An mới phát hiện ra Mai vẫn còn sống. An ngay lập tức chạy đến bóp chặt cổ của Mai để không cho cô lên tiếng cầu cứu. Bà Ninh ban đầu còn muốn ngăn con trai lại và chở Mai đến bệnh viện, nhưng bà đã nhận ra được ánh mắt cảnh cáo từ ông chồng của mình. Muốn thằng An mất việc rồi ngồi tù hay sao vậy? Cuối cùng bà Ninh đành phải im lặng đứng đó, chờ cho đến khi Mai thật sự tắt thở. Hai người lén nỗi sợ hãi thay cho cô một bộ quần áo mới. Sau đó, vợ chồng ông Ninh đã chở cái xác của cô về nhà ngay trong đêm. Căn phòng trọ được An dùng sơn quét lại sạch sẽ, không để lại chút dấu vết gì. Vài ngày sau, đợi cho sơn khô thì An trả lại căn phòng để dọn dẹp về nhà ở hẳn. Chủ nhà đến trông thấy phòng của mình được quét sơn mới lại còn vui vẻ không ngừng. Đêm hôm đó, khi đưa cái xác của Mai về đến nhà, ông bà Ninh loay quay nhưng không có cách nào đưa vào bên trong bể mắm được. Cuối cùng, ông Ninh đã vừa dùng cưa vừa dùng dao mát để phân cái xác cô ta ra thành nhiều phần. Lần đầu tiên làm chuyện khủng khiếp đó, nhưng ông Ninh không chút run sợ. Bàn tay ông Ninh giơ lên hạ xuống, không khác nào bổ một thanh củi cả. Trước lúc chết, vì kinh hãi tột độ nên đôi mắt của Mai vẫn còn đang mở trừng trừng và lồi hẳn ra ngoài. Trời lúc này cũng đã là đêm muộn. Một cơn gió thổi qua người khiến cho ông Ninh khẽ rùng mình vì mồ hôi lạnh ướt cả cái áo ông đang mặc. Bà Ninh thì đứng ở bên ngoài canh cửa cho chồng. Cũng may là hôm nay Hoa và bé Na đã về bên ngoài, nếu không ông bà cũng không biết phải đem cái xác này giấu đi đâu nữa. Khi cơ thể của Mai đã bị phân ra làm nhiều khúc, ông Ninh lần lượt đưa chúng vào những cái bể mắm khác nhau. Bể cuối cùng chính là nơi đựng cái đầu của Mai ở đó. Bà Ninh ngoảnh lại vừa hay bắt gặp ánh mắt trợn ngược của cô. Bà đã gặp người ôm bụng nôn thốc nôn tháo. Cái hình ảnh đó đã ám ảnh bà Ninh suốt một thời gian dài sau đó. Bà phải đi cắt thuốc bắc về uống để có thể ngủ được yên giấc. Ông bà Ninh sau khi trấn an tinh thần con trai xong thì cũng không còn lòng dạ nào để mà ăn cơm được nữa. Sau khi thấy An leo lên giường đi nằm thì ông bà Ninh cũng quay về phòng của mình. Bà Ninh đi ngang qua phòng của cháu nội, trông thấy Thảo đang nằm ru bé đang ngủ nên cũng không gọi cô nữa. Bà đã khép chặt cánh cửa lại rồi lẳng lặng về phòng của mình. Đêm đó, cả ba người nhà An đều trằn trọc không cách nào ngủ được. Mỗi người đều mang theo một nỗi niềm riêng ở trong lòng. An và bà Ninh đều nằm mơ thấy ác mộng nên đâm ra hoảng loạn. Còn ông Ninh thì lại lo sợ thái độ của An sẽ làm cho mọi chuyện dở lỡ. Đến lúc đó, không chỉ An mà cả vợ chồng của ông cũng có khi phải đi tù. Ông Ninh thầm nghĩ, đợi cho đợt này con dâu đi công tác trở về, ông sẽ khuyên hai vợ chồng đưa bé Na đi đâu đó chơi ít ngày cho khuây khỏa mới được. Bà Ninh thì dự định ngày mai khi trời sáng sẽ đi chùa cầu nguyện, mong cho gia đình bà sẽ không gặp phải chuyện gì bất trắc. Bản thân của An thì không dám nhắm mắt đi ngủ, hắn sợ sẽ lại gặp phải những cơn ác mộng kinh hoàng. Bởi vì đã thức trắng cả đêm nên khi chạy xe đi làm, An liên tục bị cơn buồn ngủ kéo đến, thỉnh thoảng lại chớp chớp hai con mắt để lấy lại sự tỉnh táo. Ngay vào cái khoảnh khắc An vừa mới mở mắt ra, một cái bóng trắng tạt qua đầu xe khiến hắn hoảng loạn, tay lái loạng choạng rồi đâm sầm vào cái cột điện ở bên đường. Người dân xung quanh nghe thấy tiếng va chạm liền chạy ra xem. Không hiểu vì sao, rõ ràng là An đang chạy xe rất chậm, trên đường cũng không hề có bóng người nào cả. Vậy mà hắn lại bị mất tay lái rồi cứ hướng cột điện mà lao vào. Đầu của hắn bị va đập với nền đường, máu từ vết thương sau gáy cứ như vậy mà chảy ra. Cái chân phải bị xe đè, ngay lập tức bị sưng phù cả lên. Khắp người đều là những vết thương đang rướm máu. Người dân gọi nhau đưa An đi bệnh viện. Phải đến gần trưa, ông bà Ninh mới biết con trai của mình xảy ra tai nạn trên đường đi làm. Lúc này bà Ninh mới vừa ở chùa về, lật đật cùng chồng đi lên viện để xem con như thế nào. Đến nơi,
Nhìn thấy An cả người đầy vết thương thì bà Ninh khóc đến nấc nghẹn. Trời ơi con tôi, sao mà lại nói nông nổi này vậy chứ? Ông Ninh thấy An cũng trưng trưng nước mắt. Hai vợ chồng ông bà chỉ có duy nhất một đứa con trai này. Ngày đó An không chịu theo gia đình mà muốn làm cán bộ huyện để có danh tiếng. Ông cũng chiều con, vì dẫu sao gia đình ông cũng không thiếu tiền thiếu bạc. Gia sản nhà ông đủ để cho con cháu ông tiêu đến hết đời. Cho nên chỉ cần An thích thì ông đều chiều theo ý nguyện của hắn. Đừng đi làm xa xôi, ông cũng mua cho An một chiếc xe mới để chạy cho đỡ mệt. Chỉ là không ngờ có ngày lại thấy con trong cảnh tai nạn thương tâm như thế này. Ông vỗ nhẹ vào vai vợ an ủi để bà tỉnh táo trở lại. Sau đó ông chạy đi gặp bác sĩ. Bác sĩ à, tình trạng con tôi thế nào rồi? Bác sĩ cho biết rằng não của An bị chấn thương, cho nên cần phải ở lại bệnh viện để theo dõi. Trong thời gian này có lẽ bệnh nhân sẽ sinh ra ảo giác. Người nhà cần phải ở bên cạnh chú ý chăm sóc người bệnh chu đáo. Ông bà Ninh cùng nhau ở lại coi chừng con trai. Hoa cũng đang trên đường đi công tác trở về. Ở nhà chỉ có mình Thảo và bé Na. Đêm hôm đó, sau khi dỗ cho bé Na đi ngủ, Thảo mới ra ngoài đóng hết cửa nẻo lại cẩn thận. Trời lúc này mây đen giật giũ giăng kín cả bầu trời. Thảo sợ mưa nên chạy sang xưởng mắm kiểm tra toàn bộ những cái An ở trên sân. Đang lay quay đậy nắp An lại cho ngay ngắn, Thảo cảm nhận được ở phía sau lưng của mình dường như có ai đó đang dõi theo. Nó từ từ xoay người lại, nhìn thấy cái bóng trắng vừa lướt ngang qua bệ mắm ở cuối sân. Cả người của Thảo trung lên cầm cập. Cái bóng đó chân không chạm đất, mà như vậy thì chỉ có thể là... Nghĩ đến đây thôi thì Thảo càng thêm sợ hãi. Nó quăng luôn cái nắp An rồi chạy một mạch về phòng đóng cửa lại. Ngoài trời bắt đầu đổ cơn mưa rào, sấm chớp xé toạc bầu trời. Thảo trong nhà ngồi thu lu trên giường, miệng không ngừng niệm Phật. Mãi cho đến khi trời sáng hẳn, nó mới dám mở cửa đi ra ngoài. Bà Ninh từ bệnh viện chạy về nhà lấy thêm đồ đạc và nấu cháo đem lên cho An. Vừa bước vào cửa, nhìn thấy Thảo đầu tóc bù xù, hai con mắt thâm quầng vì thiếu ngủ, thì giật mình hét lên. Ý, trời đất ơi con Thảo, mày làm cái gì mà nhìn thấy ghê vậy? Lúc bấy giờ Thảo mới thuật lại chuyện đêm qua mà nó trông thấy ở bên xưởng mắm. Thảo khẳng định đó là một người con gái có mái tóc đen dài. Đây là lần thứ hai nó bắt gặp cô gái này ở trong sân. Lần trước Thảo còn nghĩ là có người nào lẻn vào để làm hư mắm nhà bà Ninh. Nhưng đêm qua nó đã nhìn thấy rõ mồn một. Nếu không phải là có ai đó bày trò để trêu ghẹo thì hẳn là đêm qua Thảo đã nhìn thấy hồn ma lãng vãng ở nơi này. Khi nghe Thảo nói như vậy, bà Ninh có chút chột dạ, bởi người con gái kia đúng là có dáng vẻ hệt như Thảo đã miêu tả. Có điều bà Ninh đang vội vàng lo lắng cho tình trạng của con trai. Bà gạt đi rồi nói. Chắc là mày buồn ngủ quá nên nhìn gà quá cốt thôi hả? Thời buổi này làm gì có ma quỷ. Thảo cũng mong là mình qua mắt nhìn lầm, nhưng cái cảm giác lạnh cả sống lưng kia nó chân thật lắm. Chỉ là bây giờ hiện đang là ban ngày nên nó cũng bớt sợ hơn. Bà Ninh hầm xong nồi cháo thì lại vội vã đi lên viện. Bà dặn Thảo cứ ở nhà quét dọn rồi đưa đón bé Na đi học. Ngoài ra nó không cần phải làm việc gì khác nữa. Thực ra là bà Ninh sợ Thảo sẽ phát hiện ra được điều gì đó, cho nên bà mới không để nó qua xưởng mắm làm việc trong lúc bà vắng nhà. Bà Ninh vừa chạy xe trên đường vừa phập phồng lo sợ. Trong lòng của bà như có lửa đốt khi nghĩ lại những chuyện đã xảy ra với con trai của bà. Có khi nào tai nạn của An là do hồn ma của Mai gây ra hay là không? Bà cứ nghĩ miên man như vậy. Chẳng mấy chốc đã đến bệnh viện nơi An đang nằm. Vừa bước vào đến phòng, bà Ninh đã nghe được tiếng la hét thất thanh của An vang lên. Biến đi! Mau biến đi! Đi! Bà Ninh lật đật chạy đến, thấy chồng của mình đang cúi đầu xin lỗi người y tá trong bệnh viện. Vừa rồi cô ấy định đến thay cái dây truyền nước biển mới cho An, bởi cái đang cắm trên tay của An có lẽ đã bị lỗi, nước biển không chảy được nữa. Người y tá đang cúi đầu xuống cuộn khúc dây lại. Ngay khoảnh khắc này, An đột ngột tỉnh lại.
trông thấy một gương mặt đang dính bê bết máu đang dí sát vào người của mình. Hắn bật ngồi dậy, mặc kệ cơ thể đang đau nhức cùng cái chân đã bị gãy. An trợn trừng mắt lên nhìn người y tá, cái vẻ mặt tái mét vì sợ hãi, miệng liên tục lẩm bẩm: Mai, Mai. Người y tá cho rằng đây là di chứng sau vụ tai nạn của An. Cô liền đưa tay ra định vỗ vào lưng hắn để trấn an. Nào ngờ An bất chấp cái chân đang đau đớn, cứ như vậy mà lùi người vào góc giường rồi hét lên. Hắn liên tục đuổi người y tá ra ngoài, không cho cô đến gần mình. Ông Ninh vừa ra ngoài đi lấy cho An ly nước ấm, quay trở vào, nhìn thấy cảnh này thì vội vàng lên tiếng xin lỗi người y tá. Mong cô thông cảm cho, thằng nhỏ chắc đang bị hoảng loạn quá thôi hà. Những bệnh nhân trong phòng cũng bị An hù cho một phen kinh hoàng. Ánh mắt ban nãy của hắn bỗng nhiên trở nên đục ngầu, cứ như là trông thấy thứ gì đó kinh dị lắm vậy. Tuy nhiên, không chỉ có mình An trở nên kỳ lạ như vậy. Khi bà Ninh đến gần giường bệnh mà An đang nằm, đám người nãy giờ đứng vây quanh cũng tản ra nhường chỗ cho bà. Người y tá lúc này mới xoay người lại nhìn ông Ninh đáp lời. Dạ không sao đâu bác. Bà Ninh trông thấy khuôn mặt của người y tá thì liền lắp bắp: Cô. Sau đó bà lăn ra đất ngất xỉu tại chỗ. Ông Ninh hốt hoảng bỏ vội ly nước ở trên bàn rồi đỡ vợ dậy. Ngay lập tức người y tá đưa bà nằm lên chiếc giường trống ở trong phòng. Cô lật đật đo nhịp tim và kiểm tra cơ thể của bà Ninh. Thấy các chỉ số đều bình thường, chỉ có huyết áp là hơi giảm một chút. Y tá nhìn ông Ninh rồi nói: Chắc đêm qua bác gái không ngủ nên mệt quá mới ngất đi thôi. Ông Ninh nghe thấy vậy thì thở phào nhẹ nhõm. Cũng may là không có chuyện gì, nếu không thì cả mẹ lẫn con đều nằm viện hết rồi. Một mình ông không biết phải xoay sở như thế nào. Ngồi xuống giường bên cạnh vợ của mình, ông Ninh trầm ngâm suy nghĩ. Vừa rồi suýt chút nữa ông cũng bị hù cho hồn bay phách tán rồi. Ông biết An và bà Ninh đã thấy cái gì, bởi chính ông cũng đã thấy thoáng qua gương mặt đầy máu me đó. Nhưng mà vì là đàn ông, tính tình cứng rắn, nên khi thấy gương mặt của Mai xuất hiện ở trên người của y tá, rất nhanh ông đã cấu mạnh vào tay của mình để giữ cho bản thân mình thanh tĩnh. Đến khi ông Ninh ngẩng đầu lên nhìn một lần nữa thì khuôn mặt của người y tá đã trở lại bình thường. Ông vốn trước giờ không tin vào chuyện ma quỷ có thể xuất hiện ở trên đời, càng không thể nào quay về báo thù người đã hại mình được. Tuy nhiên thì những cơn ác mộng hàng đêm của An và bà Ninh, cộng với vụ tai nạn vừa rồi của An, khiến cho ông có chút lung lay đức tin của mình. Có khi nào trên đời thật sự có chuyện ma quỷ báo thù hay là không? Ông Ninh đang bần thần cả người, chợt nghe thấy giọng nói đầy lo lắng của con dâu vang lên sau lưng. Ba ơi, chồng con bây giờ sao rồi hả ba? Vừa rồi khi thấy An trở nên hoảng loạn bất thường, y tá đã tiêm cho hắn một liều thuốc an thần. Giờ này An đang nằm ngủ ở trên giường, hơi thở đều đều. Ông Ninh thở dài một hơi. Con về rồi đó hả? Lúc này qua mới để ý bà Ninh cũng đang nằm ở giường bên cạnh. Cô ngập ngừng hỏi: Ủa, còn mẹ bị sao vậy hả ba? Bà Ninh nằm ngất liệm đi nãy giờ, mơ hồ nghe được tiếng của con dâu thì chậm rãi nhướng đôi mắt lên thều thào nói: Con qua đó hả? Sau khi nghe ông Ninh kể lại mọi việc đã xảy ra từ hôm qua đến giờ, biết được thương tích nặng nhất của An là gãy chân phải, não có bị va chạm nhưng không quá nghiêm trọng. Ở bệnh viện cho bác sĩ theo dõi trong 3 ngày. Nếu mọi chỉ số đều ổn thì có thể về nhà dưỡng thương. Đợi bà Ninh tỉnh táo hẳn, Qua liền để cho ba mẹ về nghỉ ngơi, còn cô ở lại chăm sóc cho chồng của mình. Buổi tối, khi An tỉnh lại thấy Qua ngồi ở bên cạnh, hắn liền đột ngột bò dậy nắm lấy tay cô, nói: Em mau đưa anh về nhà đi. Ở đây anh sợ lắm. Qua nhìn khuôn mặt tiều tụy của anh thì cảm thấy thương xót vô cùng. Trước sự gian nài của chồng, Qua gật đầu đồng ý. Đợi cho đến khi trời sáng, cô có hỏi bác sĩ về tình hình của An. Mọi chỉ số sức khỏe thì không có vấn đề gì. Chỉ là bác sĩ cũng thấy khó hiểu trước việc An
cứ liên tục gặp phải ảo giác. Có lẽ về nhà dưỡng thương, có người thân bên cạnh động viên, hẳn là tình trạng của hắn sẽ tốt hơn bây giờ. Vậy là bác sĩ đồng ý cho An ra viện. Nếu thấy có gì bất thường thì phải đưa vào đây ngay lập tức. Hoa gật đầu nói lời cảm ơn. Sau đó cô thu dọn đồ đạc, gọi xe đưa An về. Ở nhà, ông bà Ninh đang đứng ngồi không yên, bởi những sự việc kỳ lạ cứ liên tục xảy ra xung quanh họ. Đêm vừa rồi, khi hai ông bà vừa mới leo lên giường ngả lưng sau một ngày dài mệt mỏi, chỉ mới mơ màng chìm vào giấc ngủ, bà Ninh chợt nghe thấy có tiếng động vang lên bên tai. Âm thanh tựa như là ai đó đang chặt xương heo xương gà. Đột nhiên có một luồng gió lạnh chạy dọc sống lưng của bà, vì bà vừa nhớ đến cái cảnh tượng diễn ra trong nhà kho vào một năm trước. Bà Ninh có chút run sợ, khẽ lay người cô giọng: Ông ơi, ông, dậy đi. Ông Ninh vừa mới chợp mắt được một lúc đã bị vợ gọi dậy, bèn cằn nhằn: Đêm hôm bà không ngủ đi, bà đánh thức tôi làm cái gì? Âm thanh khô khốc kia vang lên mỗi lúc càng gần hơn. Bà Ninh không còn giữ được bình tĩnh nữa, liền quát khẽ: Ngủ gì mà ngủ, nó lại xuất hiện nữa rồi kia kìa. Đây không phải là lần đầu bà Ninh gặp âm thanh này vang lên trong đêm. Vào mấy đêm trước, bà đã nghe thấy một lần. Tuy nhiên thì lần đó chỉ là vài tiếng lọc cọc rồi im bặt. Khác với lần này, cái tiếng động đó vang lên liên tục và liền mạnh. Nó dội vào tai, khiến cho bà Ninh không thể nào nhắm yên mắt được nữa. Bà tra sức kéo chồng ngồi dậy. Ông Ninh dụi mắt hỏi bằng giọng ngái ngủ: Có chuyện gì mà bà nhất định bà phải lôi tôi dậy vào giờ này vậy? Bà Ninh đưa tay lên miệng tra dấu cho chồng im lặng. Ông có nghe thấy tiếng gì không? Lúc bấy giờ ông Ninh mới tỉnh táo trở lại. Sau khi lắng tai nghe được thứ âm thanh kỳ lạ kia, vẻ mặt ông cũng dần trở nên hốt hoảng. Nhưng ông Ninh không muốn cứ mãi sống với tâm trạng thấp thỏm lo âu này được. Ông quyết định sẽ lần tìm xem âm thanh này phát ra từ đâu, và đến cùng thì đây là chuyện gì mới được. Ông khoác cái áo lên người, rồi cầm đèn pin, mở cửa đi ra ngoài. Bà Ninh cũng nào dám ở trong phòng một mình vào lúc này. Bà lật đật tuột xuống giường, rồi bước nhanh theo chồng mình. Cả hai lần theo tiếng của âm thanh lọc cọc phát ra đó. Cứ vậy mà ông bà Ninh đang tiến gần căn nhà kho của mình. Nơi đây vốn là để chứa những vật dụng lâu ngày không dùng đến của gia đình. Nhưng kể từ ngày xảy ra sự việc kia, hai ông bà đã thôi không còn đến đây lần nào nữa. Ở bên trong vẫn vang vang lên âm thanh rùng rợn đó. Bà Ninh giọng run rẩy: Bây giờ làm sao đây ông ơi? Ông Ninh không trả lời, chậm rãi từng bước tiến đến gần cánh cửa. Ông đưa tay lên bậu cửa phía trên đầu, giới lấy chùm chìa khóa. Một tay mở cửa có chút khó khăn, nên ông quay lại nói: Bà cầm cái đèn pin soi cho tôi đi. Dù đang rất sợ hãi, nhưng bà Ninh vẫn nghe lời của chồng tiến lên, đón lấy cái đèn pin soi vào ổ khóa. Ông Ninh lựa đúng cái chìa khóa rồi tra vào ổ. Khóa được mở ra, ông Ninh đẩy nhẹ cánh cửa rồi bước vào bên trong. Một mùi tanh nồng của máu xộc vào trong mũi ông. Nương theo ánh đèn pin, ông phát hiện ra dưới nền nhà chính là cảnh tượng y hệt như một năm về trước. Khi ông đưa cái xác của Mai về đây để phi tang, trông thấy từng mảng thân người nằm lăn lộn dưới đất, ông Ninh lắp bắp: Đây là cái gì vậy? Bà Ninh lúc này cũng mới nhìn rõ những thứ dưới chân của mình. Cả hai chân tay run lẩy bẩy, muốn chạy thoát ra khỏi nơi kinh hoàng này. Đáng tiếc, cánh cửa bên ngoài bỗng nhiên đóng chặt lại. Ông Ninh chạy đến, dùng hai tay giật thật mạnh, nhưng không tài nào mở cửa được. Ông bắt đầu hoảng loạn liên tục, đập tay vào cửa để gọi người đến cứu. Tuy nhiên thì trong nhà lúc này chỉ có Thảo và bé Na đang ngủ say. Cả hai không hay biết về việc gì mà ông bà Ninh đã rời phòng ngủ đến căn nhà kho này. Kinh khủng hơn nữa là khi hai ông bà không còn cách nào để thoát ra được,
thì một bàn tay đang nằm trên dưới nền đất kia bất chợt cử động. Mặc dù nó đã bị cắt lìa ra khỏi thân người, nhưng lại có thể trườn đi như một con rắn. Bàn tay đó tiến đến gần nơi của ông bà Ninh đang đứng. Sau đó nó đưa những ngón tay dính đầy máu ra, bám chặt vào chân của hai người. Ông bà Ninh bị điều này làm cho sợ hãi đến tột độ. Cả hai hét lên một tiếng rồi lăn ra đất ngất xỉu. Đến sáng ngày hôm sau, khi Thảo đã nấu cơm xong, nó vào phòng gọi ông bà Ninh dậy thì không thấy hai người đâu cả. Nghĩ là ông bà dậy sớm qua xưởng mắm làm việc. Thảo liền chạy qua bên đó để tìm nhưng không thấy. Lúc quay về, không hiểu trời xui đất khiến sao mà nó lại đi vòng ra phía nhà kho. Khi đưa mắt nhìn vào bên trong căn nhà tối ôm cũ kỹ đó, Thảo tá hỏa khi thấy ông bà Ninh nằm lăn dưới đất cả người lạnh toát. Nó phải lay gọi bãi, ông bà mới dần hồi tỉnh lại. Cả hai ngơ ngác nhìn nhau. Bà Ninh khẽ chạm vào người của chồng rồi trung trung nói: Mình còn sống hả ông? Hả? Thảo không hay biết gì. Nghe thấy bà Ninh hỏi như vậy thì bật cười. Hai bác sao vậy? Còn sống thì mới ở đây được chứ. Sau đó Thảo đỡ ông bà Ninh lên nhà rồi lấy nước ấm cho hai người uống. Thấy sắc mặt của cả hai có phần tái nhợt nên Thảo đưa hai người về phòng nghỉ ngơi. Còn mình thì lật đật chạy xuống bếp hầm cho ông bà một nồi cháo hành. Sau khi ăn hết cháo mà Thảo nấu, hai người mới dần lấy lại được sắc thần. Bà Ninh đưa chén đũa cho Thảo đem ra ngoài rồi đóng chặt cửa lại. Thảo cảm thấy hai người có chút khác lạ nhưng cũng không tiện hỏi. Nó chỉ cần làm tốt công việc của mình là được rồi, không nên tọc mạch vào chuyện của gia đình người ta làm cái gì. Đợi cho Thảo đi khuất, hai vợ chồng ông bà Ninh mới bàn bạc với nhau. Khi nào An xuất viện về, họ sẽ tìm thầy đến cúng lễ để xua đuổi quan hồn của Mai khỏi nơi này. Đáng tiếc thì bà Ninh đã không có cơ hội để làm điều đó. Bởi ngay buổi trưa ngày hôm đó, Hoa đã đưa An trở về. Dù đã ở trong nhà của mình, nhưng tinh thần của An vẫn không được ổn định. Hắn cứ liên tục nhìn vào khoảng không rồi xua đuổi một người nào đó mà Hoa không thấy được. Nhớ lời bác sĩ dặn, Hoa lấy thuốc an thần cho chồng mình uống. Ông bà Ninh thì cứ nhấp nhổm đi ra đi vào. Hoa vì mệt mỏi nên cũng không để ý đến sự khác lạ của ba mẹ chồng. Cho đến bữa cơm tối, khi cả nhà vừa ngồi vào bàn ăn, chợt nghe thấy một tiếng động mạnh bên ngoài vang lên. Hoa chạy ra xem là có chuyện gì thì nhìn thấy cơ thể của An giật giật lên mấy cái rồi im lặng hẳn. Máu từ đầu chảy ra lên láng cả mặt sân. Hoa hét lên một tiếng thất thanh. Vừa rồi An đã nhảy từ trên tầng 2 xuống và khi nghe thấy tiếng hét của con chồng, ông bà Ninh cũng buông chén cơm xuống chạy ra ngoài xem. Thảo cũng lật đật ẵm bé Na nối gót theo sau. Khi chứng kiến cảnh tượng trên sân, Thảo đã ngay lập tức đưa tay lên che mắt con bé lại để nó không bị ám ảnh. Sau đó An được đưa đến bệnh viện gần nhà để cấp cứu. Đêm hôm đó, các bác sĩ phải dùng hết sức mình mới kéo được cái mạng của hắn về. Do trước đó An đã bị tai nạn gãy chân, giờ lại nhảy từ trên cao xuống như vậy, vết thương cũ chồng lên vết thương mới khiến cho tình trạng của hắn càng thêm nặng hơn. Hai chân đều đã gãy, não cũng bị tổn thương nặng nề, nội tạng bên trong cũng ảnh hưởng ít nhiều. E rằng phải một thời gian dài nữa mới có thể hồi phục trở lại. Qua nhìn cơ thể của chồng bê bết máu mà khóc nghẹn. Chồng ơi, sao lại ra nông nỗi này chứ? Khi An được đưa ra khỏi phòng cấp cứu thì trời cũng đã sáng. Hoa vốn không hay biết gì về việc An và ông bà Ninh đã gây ra trước đó. Cô một lòng một dạ lo lắng cho sức khỏe của chồng. Chỉ có ông bà Ninh lúc này là biết rõ nguyên nhân khiến An trở nên như vậy. Bà Ninh khóc không thành tiếng. Quả báo, đúng là quả báo mà ông ơi. Rồi bà chợt nhớ đến khoảnh khắc đêm hôm ở căn nhà kho. Trước khi vợ chồng bà bất tỉnh không còn biết gì nữa, hai người đã trông thấy hồn ma của Mai hiện ra ở đó. Khuôn mặt và cả người cô dính đầy máu đỏ thẫm. Mai gằn lên từng tiếng.
Nếu các người không thú nhận tội lỗi mà mình gây ra, tôi sẽ khiến cả nhà các ngươi phải chết hết. Tuy là khi còn sống, Mai có lỗi với Hoa và bé Na. Cô dù biết hắn đã có vợ con, nhưng vẫn cố bám lấy, chỉ mong bản thân có thể đổi đời thoát khỏi cảnh nghèo khó mà thôi. Nào ngờ, lòng tham của Mai đã khiến cho cô và cái thai trong bụng của mình mất mạng một cách đầy oan ức. Chết đi rồi, xác còn không được vẹn toàn, mỗi nơi một mạng. Nỗi oán hận này khiến cho linh hồn của Mai không có cách nào để siêu thoát được. Thời gian vừa qua, cô gom nhặt lại từng mảnh linh hồn của mình, mong muốn một ngày nào đó có thể trả mối thù này. Cho đến cái ngày mà Thảo đến đây làm việc, nhờ hợp vía của nó nên Mai mới có thể tự do ra vào căn nhà của ông bà Ninh. Thực chất khuôn mặt của Thảo không có nét gì giống với Mai cả, là do Mai đã mượn cơ thể của nó nhập vào hù dọa người nhà của An mà thôi. Sau đó là khiến cho ba kẻ đã hại chết mình liên tục nằm mơ thấy những cơn ác mộng. Vô số lần Mai hiện ra nhắc nhở ba con người này về tội lỗi của mình, nhưng tuyệt nhiên không có ai tỏ ra ăn năn hối cải về việc làm tàn độc ngày đó. Cho nên Mai đã khiến cho An gặp tai nạn, và cả chuyện hắn nhảy lầu hôm nay cũng là do sự trả thù của cô mà ra. Nếu như ba con người này không thú nhận tội lỗi của mình, những gì mà họ đã gây ra cho hai mẹ con Mai trước đó không được vạch trần, vậy Mai sẽ mãi mãi lưu lại nơi này, trở thành một hồn ma lang thang ngày này qua ngày khác. Sau khi thấy con trai nhảy lầu tự vẫn không thành, cơ thể giờ đây chỉ toàn là vết thương. Cũng may là còn giữ được cái mạng yếu ớt này. Bà Ninh bây giờ đã không còn giữ được bình tĩnh nữa. Bản thân đã già rồi, có chết cũng cam lòng. Nhưng bà chỉ có duy nhất một đứa con trai này thôi. Bà không nỡ để cho An phải chịu thêm bất kỳ đau đớn nào nữa. 1 năm trước, bà cũng vì thương con mới làm ra chuyện tày đình này. Giờ nhìn con trai thân xác tàn tạ nằm trên giường, bà bỗng nhiên thấy hối hận vô cùng. Giả như ngày đó bà đưa Mai đi bệnh viện cấp cứu cho mẹ con cô, có khi nào bây giờ bà có thêm một đứa cháu nội hay là không? Bà Ninh khóc nấc từng cơn, cuối cùng hạ quyết tâm. Ông ơi, hay là mình tự thú đi ông ơi. Biết đâu linh hồn con Mai sẽ bỏ qua cho thằng An nhà mình. Chứ mà nó có mệnh hệ gì thì tôi không có sống được đâu. Ông Ninh trầm ngâm suy nghĩ một hồi, sau đó đáp lời. Cũng phải đợi thằng An nó khỏe trước đã. Từ lúc được đưa về phòng bệnh tới bây giờ, An vẫn trong tình trạng hôn mê. Có lẽ là do ảnh hưởng của chấn thương trên đầu. Bác sĩ dẫn ra vào theo dõi liên tục tình trạng của hắn. Đến gần trưa thì An mới có dấu hiệu tỉnh lại. Vừa mở mắt ra thấy ba mẹ, An đã khóc. Ba mẹ, cứu con. Điều này cho thấy không phải là tự An muốn nhảy lầu, mà hẳn là do hồn ma của Mai ám theo nên mới khiến hắn hoảng loạn chạy trốn. Ông Ninh vỗ nhẹ vào tay của con trai trấn an. Không sao, còn sống là tốt rồi. Ông bà Ninh quyết định buổi chiều hôm đó sẽ lên cơ quan đầu thú. Hai người nhận hết mọi tội lỗi về mình, nửa lời cũng không khai ra An. Cho đến bây giờ họ vẫn muốn bao che cho tội ác của con trai mình. Hồn ma của Mai đứng ở bên ngoài cửa sổ, tức giận đến mức khiến cho trời nổi cơn giông tố. Sấm chớp xé toạc bầu trời, khiến cho ông bà Ninh ở bên trong giật mình hoảng sợ. Dù vậy thì lưới trời tuy thưa mà khó lọt. Những người công an chỉ gằn hỏi vài câu, ông bà Ninh đã để lộ ra sơ hở. Và cuối cùng cả hai bị bắt giam, chờ ngày xét xử tội danh của mình. Và tất nhiên là An cũng không thể thoát khỏi được bàn tay của pháp luật. Qua lời khai của ông bà Ninh, công an đã tìm ra được phần xác của Mai trong các bể mắm. Sau đó, họ ghép cơ thể lại cho cô. Tuy không được nguyên vẹn như ban đầu, nhưng có lẽ cũng an ủi được vong linh của cô phần nào. Cái ngày mà ông bà nội của Mai nhận lại xác của cháu mình, họ đã khóc đến ngất lịm cả đi. Quả ra, số tiền và thư từ mà ông bà nội của Mai nhận được đều do An thay mặt cô gửi đi.
An Hồng che giấu tội ác mà mình đã gây ra cho Mai. Giờ đây khi mọi chuyện dở lỡ, An phải nhận lấy hình phạt thích đáng về mình. Người cảm thấy sốc nhất lúc này có lẽ là Hoa. Cô không thể ngờ rằng ba mẹ và chồng của mình lại là người tàn độc tới như vậy. Họ vậy mà lại có thể ra tay với một cô gái đang mang thai. Sau khi biết được sự việc, Hoa có đem theo bé Na đến dự đám tang của Mai. Đứng trước vong linh của người chết, Hoa thật lòng mong muốn Mai sớm được siêu thoát. Cô và con gái cũng hứa sẽ thường xuyên đến thăm hai mẹ con của Mai. Bởi vì dù sao người cũng đã chết rồi, Hoa không hề oán hận Mai vì đã xen vào cuộc sống của gia đình mình, khiến cho cô giờ đây nhà tan cửa nát. Hoa chỉ tự trách mình đã quá vô tâm khi nghe được vài lời đồn đại nhưng lại không ngăn chồng ngay từ lúc đó. Để xảy ra cái bi kịch này, ít nhiều cũng có phần lỗi của cô ở trong đó. Về phần của Thảo, sau khi ba người nhà của An bị giam, đêm đó khi nằm ngủ, nó trông thấy Mai hiện ra trong giấc mơ của mình. Vẫn là người con gái có mái tóc đen dài đó, nhưng gương mặt của cô vô cùng diễm lệ. Mai mỉm cười nhìn Thảo rồi nói: Chị cảm ơn em. Nhờ có em mà chị mới trả được mối thù này. Mai cũng nói lời xin lỗi với Thảo, bởi vì việc cô nhập vào cơ thể của nó ít nhiều cũng sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe. Sau đó, bóng của Mai dần dần mờ nhạt sau làn khói mờ đục. Thảo tỉnh giấc giữa đêm, cả người đổ đầy mồ hôi lạnh. Nghe được tiếng rên khe khẽ của nó, Hoa liền lật đật thức dậy mở sáng đèn trong phòng. Hoa sờ lên trán của Thảo thấy nóng hổi, hẳn là nó lên cơn sốt cao rồi. Hoa lấy thuốc cho Thảo uống, rồi ngồi thức canh nó cả đêm. Sáng dậy, khi nghe Thảo kể về giấc mơ đêm qua, Hoa liền dọn đồ đạc đưa Thảo về nhà. Mẹ con cô cũng về bên ngoài sinh sống. Căn nhà của ông bà Ninh bị bỏ hoang từ ngày đó. Sau khi mẹ con Hoa rời đi, người dân làng Sa Châu mỗi khi có việc đi qua nơi này đều cảm thấy lạnh cả sống lưng. Tuy nhiên thì hồn ma của Mai đã được đi siêu thoát kể từ khi sự thật về cái chết của cô được phơi bày. Nhưng việc mà trong những bể mắm nhà An từng chứa xác của cô vẫn khiến cho người dân có chút sợ hãi. Và câu chuyện của chúng ta đến đây đã kết thúc rồi. Xin cảm ơn quý vị khán giả đã dành chút thời gian để lắng nghe chuyện của ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, chuyện này là lấy cái bối cảnh ở ngoài Bắc, cho nên là ở trong những cái lúc mà thoại nó có những cái gì nó chỏi thì thôi hoan hỷ bỏ qua. Nhưng mà đang muốn hỏi cái này nè. Hồi nãy là lúc đọc truyện là An nghĩ là mắm này là làm nước mắm, đúng không? Rồi khi đọc cái chuyện này thì có liên tưởng là làm mấy cái mắm mà ăn mắm tôm, mắm này mắm kia. Vậy rốt cuộc trong chuyện này là nước mắm hay là mắm tôm ta? Nhưng mà An có một cái suy nghĩ là đó là mắm tôm, đúng không? Chứ nấm tôm thì nó thịt ra nó dính vô đó ăn đúng không mọi người? Đó, mọi người cho ý kiến đi. Với một phần nữa là An không có sợ cái chuyện này đâu. Cái chuyện gì là ăn mắm không có sợ đâu, thiệt. Nhưng mà sau chuyện này có ám ảnh đó. Bà nội ơi, con mẹ tác giả ác thiệt. Xây dựng hình tượng nào không xây dựng cái thằng đó tên An. Chứ kỳ vậy mẹ tác giả. Trời ơi, nãy giờ đọc mà rợn người mấy lần luôn đó quý vị. Làm ơn, mốt ai mà viết mà chuyện mà tên An nữa nghe, tôi đổi tên gán chịu rồi nghe. Đừng có xài cái tên tôi trong chuyện ma giùm cái đi mấy bà ơi. Rồi, thôi hết chuyện. Chào tạm biệt. Hẹn gặp lại.